Hataban đã tiết lộ giá Early Access của họ. 2 clip gameplay mới có khủng long và một bài đăng blog giải thích mọi thứ về kế hoạch mod cho người chơi. Vậy hãy cùng phân tích ngay bây giờ. Summoner đã xác nhận chúng ta sẽ có ngày phát hành Hataban vào cuối tuần tới. Điều này đến ngay sau khi các bậc giá của trò chơi được tiết lộ. Hataban sẽ chính thức có giá 20 hoặc 19, 919 cho bậc khởi điểm gọi là OBC Adventure, một mức giá khởi đầu rất hợp lý, rẻ hơn nhiều tựa game khác và vẫn tương đối rẻ cho đối tượng quốc tế, ngay cả với một tựa Early Access. Hataban có một lượng lớn người chơi ở Berzacin, ví dụ, điều này Summon chắc chắn đã cân nhắc, anh muốn càng nhiều người càng tốt có thể chơi trò này. Kể cả các modder. Summon nói, tôi định giá Hataban thấp nhất có thể. Tôi đang chấp nhận một rủi ro cá nhân khá lớn. Sau khi mua lại trò chơi và chuẩn bị nó cho Early Access, cho một đội ngũ đang tăng lên, giờ đã có 50 người tài năng. Đúng vậy, đội ngũ đã tuyển thêm 20 người trong vài ngày gần đây. Tôi đã nói tôi đặt cược tất cả và bây giờ tôi đang thực hiện lời hứa đó. Trò chơi chưa hoàn chỉnh và chạy trên một bàn biếu cũ hơn 4 năm. Việc thu phí cao hơn thì không hợp lý. Tôi không nghĩ trò chơi đã tốt. Tôi và đội sẽ nỗ lực để biến nó từ tốt thành tuyệt vời. Tầm nhìn rõ ràng và tiến độ nhanh. Tôi muốn càng nhiều người tham gia càng tốt. Thời gian khó khăn với nhiều người vì nền kinh tế hiện tại. Và tôi muốn mọi người đều có cơ hội công bằng để tham gia. Cảm ơn vì sự ủng hộ. Bậc thứ hai gọi là Gun Ancient Ball sẽ có giá 34, 919, hơi đắt hơn một chút. Nhưng rõ ràng các bậc bổ sung này, như nhiều game Early Access khác, đi kèm skin độc quyền, mà đội đang tiếp tục hoàn thiện. Cuối cùng là Cassie Berger Cassie ở 619 ấy, 919. Đây là bậc Fondacy, bậc mà tôi nghĩ ít nhất cộng đồng cốt lõi sẽ nhảy vào lấy. Chúng ta chưa biết quyền lợi cụ thể khác của bậc này. Nhưng ít nhất bây giờ, mọi người biết vì sao tôi nói nhiều về Cassie Berger Cassie như vậy. Chúng tôi có thể xác định được tên các bậc này dựa trên thứ hạng trong server DC Code chính thức, và vì tên người dùng sẽ là duy nhất trong Hataban. Summon nói nếu bạn mua bất kỳ bậc nào trong số này, bạn sẽ được truy cập đặt trước tên sớm, để đảm bảo không ai cướp tên bạn. Tôi biết tôi đã chọn được bậc mình muốn, và rõ ràng, bạn cũng có thể nâng cấp bậc nếu muốn. Có lẽ tôi sẽ mua thêm vài bản nữa, để có tài khoản cũ cho mình, và để tặng một số. Câu hỏi bây giờ là trò chơi phát hành vào ngày nào? Thì Summon nói, họ chỉ cần chạy một số bài kiểm tra nội bộ nặng, để xem mất bao lâu để sửa các lỗi phá vỡ trò chơi. Sau đó họ sẽ cho chúng ta biết ngày chính xác để chơi. May mắn là chúng ta vẫn tiếp tục nhận được gameplay mới để phân tích. Mảnh footage đầu tiên đến từ tài khoản Hataban. Ghi chú, đừng đến Zone 4 mà không chuẩn bị. Cho chúng ta nhìn thêm vào khổng lồ này. Khu vực ngầm rộng lớn mang phong cách hành trình tới tầm trái đất, với thực vật huỳnh quang và thậm chí có khủng long. Zone 4 là một trong vài kiểu Superlacy Biome trong sinh thế giới. Vùng đất bị tàn phá như trong concept art. Có bề mặt rực lửa, nhưng bên dưới là hệ thống hang tiền sử sáng rực và rộng lớn. Chúng ta thấy rõ hơn trong video 16 phút từ đầu tuần này cho thấy phe bản địa của khu vực này. Những silo thiên đã được hé lộ từ trailer trước đó. Bạn có thể thấy mấy bạn nhỏ này ở đây. Chúng hơi giống avatar của Summon. Footage mới này còn cho thấy loài khủng long bản địa. Cape Raptor là loại chiếu sáng khu vực như cá đèn biển. Chúng ta đã thấy vài con khủng long trong ảnh chụp và concept trước đó. Tôi cá là phải khiếp sợ khi gặp con rết khổng lồ kia. Nhưng thật tuyệt khi thấy có thứ gì đó trong game vào thời điểm này. Summon nói họ đang dùng ai hành 6 cơ bản cho bây giờ. Nhưng anh đã đưa lên danh sách công việc để nâng cấp. Đây là footage chuyển động đầu tiên. Chúng ta thấy mấy con khủng long này sau 7 năm. Và chúng kết hợp rất ghê với tán lá dày màu sắc rực rỡ. Hãy tưởng tượng bị rình bởi cả bầy này, hoặc lén lút né chúng để tránh bị phát hiện. Nhiều người muốn giáp tà có thể cưỡi được. Tài khoản Hataban sau đó chia sẻ thêm footage, nói rằng họ bốt nhanh trong vài phút mà không cần thoát khỏi game. Bằng 6 dòng bã họ nói, bạn có thể làm cho thứ gì đó có thể cưỡi dễ dàng, chỉ cần thay config trong Asset Editor của họ. Chúng ta cũng có thêm hình ảnh giáp tà có thể cưỡi trong ảnh header của bài Block Money mới này, cùng với một đội Poton. Họ thậm chí còn chia sẻ launcher sẽ trông như thế nào. Một video game đang load, nhưng cắt trước khi thực sự mở ra. Khá ngầu, tôi biết ta đã thấy nhiều concept launcher qua 5 tháng, nhưng cái này là thật. Họ đã làm đó ở hậu trường. Rồi có một chút teaser từ tài khoản ACCG. Đó là phần mềm họ dùng để tạo UI. Họ nói trên Twitter rằng trò chơi không phải cách vài tháng mà là vài tuần nữa. Nghĩa là có lẽ họ biết điều gì đó ta chưa biết. Đây đúng là mốc thời gian chúng ta đang ở, cho có thể vào tay chúng ta trước cuối năm. Nếu không thì ngay sau đó, tin Hataban không có dấu hiệu dừng khi Oscar Gavin, nhạc sĩ chịu trách nhiệm toàn bộ soundtrack
phát hành bài mới tên TCECO. Tên đến dễ dàng là một trong những bản hay nhất của anh. Bản này lấy theme Hataban và kết hợp giọng hát tuyệt vời của Victor Zimmerman. Mình sẽ phát một đoạn ngắn. Thực sự đẹp, đặc biệt phần kết với solo guitar đó. Và câu về không quên những người đã ngã xuống. Technoblade không bao giờ chết. Salmon nói chúng ta sẽ nhận cập nhật hàng ngày về trò chơi từ giờ trở đi. Hãy đăng ký để không bỏ lỡ. Thú vị là anh đã giữ lời hứa hôm qua. Xác nhận rằng một chương trình cơ Gia Tao sẽ ra trước Early Access. Anh cũng nói rằng bắt đầu tuần sau, họ sẽ thử Hataban trên nhiều phần cứng khác nhau để xác định cấu hình tối thiểu, sửa các cơ gia si lớn, cải thiện an ninh chung, kiểm tra launcher và hoàn tất thủ tục pháp lý để chuẩn bị Early Access. Sau đó, tài khoản Hataban đăng thêm một seeker zin sắt trong game. Tôi biết chúng ta đang được chiều quá mức. Họ nói khám phá một thế giới đầy bí mật và kẻ thù thách thức. Chuẩn bị để ghi dấu của bạn Adventure C. Như ta thấy ở đây, một số skeleton tiến về trại Outlander, không tiết lộ nhiều. Nhưng Sol 3 trông rất sống động và mời gọi. Máy làm phim Machinima chắc sẽ phát triển mạnh trong game này. Dĩ nhiên ta không thể quên rằng, rồi chúng ta có một bài blog đầy đủ là bài thứ 2 trong một tuần về modding trên website Hataban. Bài khá dài và kỹ thuật, nhưng thẳng thắn và minh bạch. Thật sảng khoái khi nghe chi tiết một cách trực tiếp như vậy. Được viết bởi Kevin Cassiton hay Silaki, giám đốc kỹ thuật của Hataban, họ nhấn mạnh rằng modding là cốt lõi của trò chơi. Bất cứ điều gì dev làm được thì bạn cũng có thể làm. Hầu hết mọi thứ trong game như khối, vật phẩm, NPC, Ugen, hệ thống và hành sáu đều có thể thay đổi, mở rộng hoặc loại bỏ. Các công cụ cụ thể người chơi sẽ nhận được khi Early Access sẽ là plugin Blockchain để chỉnh sửa, mô hình, texture và animation. Hataban có thể sẽ thay thế công cụ tạo mô hình nội bộ của họ. Chúng ta cũng sẽ có một asset editor, công cụ Ugen và NPC, công cụ làm phim, công cụ sáng tạo và họ nói trong vài tháng sau phát hành. Họ sẽ cung cấp phiên bản server set source mà người dùng có thể biên dịch lại. Để vào chi tiết kỹ thuật hơn, mọi modding Hataban sẽ ưu tiên phía server trước, nghĩa là dựa trên host của game. Bạn có thể tham gia bất kỳ server mã đất nào mà không cần tải mod ngoài, hoặc phải ra khỏi game để quản lý fan. Điều này cũng có nghĩa khi bạn vào single player, về bản chất bạn đang tham gia một server local chỉ dành cho bạn. Vậy nên mọi nhắc tới server cũng áp dụng cho thế giới single player của bạn. Họ nói nhiều công cụ mod hiện có giới hạn và một số khu vực chưa được mở cho modding. Họ thừa nhận các công cụ có thể nhiều ma sát lúc đầu và khả năng của từng công cụ sẽ khác nhau tùy vào thứ bạn muốn mod. Dù vậy, họ cam kết dài hạn sẽ cải thiện tất cả các công cụ đó. Và còn nhiều nữa, họ chính thức xác nhận sẽ có một mạng lưới server chính thức. Một server kiểu Hubixon cho Hataban, trước đây gọi là thay Camberton. Họ nhấn mạnh rằng nó sẽ không can thiệp vào phát triển Adventure Mode và không nhằm cạnh tranh với các chủ server khác. Với các modder gia nhập hệ sinh thái, họ thậm chí nói sẽ phần nào hoặc thậm chí toàn bộ phát hành mã và tài sản họ phát triển cho mini game của mình, để người chơi học cách họ xây dựng, tái sử dụng các thành phần và áp dụng basic Zaktasashi giúp tránh mod ban đầu chất lượng thấp. Phong cách Hataban rất chi tiết. Tôi chắc sẽ khó để bắt chước. Vì vậy tài liệu học từ đội sẽ hữu ích. Tình trạng ổn định game hiện khá tệ, và điều đó là dễ hiểu, nhưng quan trọng là họ thừa nhận sẽ có cờ gia si, mất dữ liệu và nhiều thứ khác. Vậy nên hãy sao lưu thế giới của bạn khi họ cố gắng cải thiện. Họ có hẳn một phần nói về Node Editor và kế hoạch dài hạn đưa Visual Seeker Zipting cùng với plugin Java của họ. Tóm lại là thông tin rất thú vị cho ai muốn lập server sớm hoặc mod game mà nhân tiện. Hãy theo dõi vì tôi cũng có kế hoạch của riêng mình. Thành thật mà nói, bài blog này rất đáng đọc khi bạn rảnh. Nó được gõ rất kỹ và giải thích nhiều về trạng thái của trò chơi. Thật vui khi thấy Jacob trở lại hoạt động. Nhân tiện, có vài hình ảnh được đăng trong bài blog, trưng bày các công cụ nếu tôi chưa nói. Thông tin thêm.
đến sau khi phát hành video 16 phút. Nhiều người đặt một số câu hỏi hợp lý về tất cả. Nhiều người hỏi về kích thước si-tac, ví dụ Salmon xác nhận si-tac Sashi dễ cấu hình, bạn có thể làm hơn 1000 si-tac nếu muốn. Anh nói hiện chưa có campaign, chỉ có 4 sơn lúc này. Nhưng sẽ có một sự bất ngờ sắp tới, có thể liên quan Wuigen hoặc có thể sơn 5 và 6. Anh nói một vài Baxi đang hỏng, và họ không chắc có kịp sửa trước khi phát hành không, và rằng không có hệ thống phép thuật đúng nghĩa. Chỉ có vài vật phẩm phép như đũa, tâu tâm và si-tap. Anh nói nó giới hạn nhưng sẽ được mở rộng sau Early Access. Tôi đã làm sáng tỏ nhiều về iMap là đa dạng và đang tiến triển. Dĩ nhiên bạn có thể thấy vài skeleton thông minh hơn những con khác. Ví dụ thêm logic hành 6 không quá tốn thời gian như tôi biết nên. Đây có thể là sửa dễ dàng. Anh nói sẽ có hỗ trợ tay cầm cho những bạn hỏi trong comment. Nhưng hiện chưa có. Anh cũng xác nhận bản đồ hiện tại được làm vài tuần trước. Vì bản trước không hoạt động. Nói rằng họ sẽ thêm đánh dấu bản đồ dần dần. Điều làm tôi thấy thú vị ta đã thấy vài nơi từ trailer trong phu tích này. Nên có thể là pha trộn giữa cảnh cũ và thứ mới. Dù sao, tôi rất muốn biết Wuigen sẽ hoạt động thế nào với bản đồ cố định. Salmon làm rõ rằng thế giới là vô hạn. Nhưng hiện tắt. Bởi vì trông không đẹp trên bản đồ và còn gây nhầm lẫn nên không đáng sửa. Vì họ đang làm điều khác, sẽ được giải thích trong một bài blog sắp tới. Anh nói nếu bạn muốn, bạn có thể chỉnh config bật lại công nghệ đó và làm cho nó hoạt động. Salmon sau đó bình luận nhiều vấn đề nhỏ trong phu tích. Anh nói xin lưu ý gameplay chưa hoàn chỉnh. Phu tích thô quay sáng nay. Thiếu nhiều config NPC, nên một số NPC chỉ auto attack, overlay chặt gỗ quá tối, và chặt gỗ nói chung quá nhanh. Với anti, cây cung về cơ bản ở chế độ debug và có động tác đặc trưng cho mỗi đòn. NPC chưa cân bằng về HP, sát thương hay chỉ số khác, thời tiết và chuyển tiếp băng chưa tốt. Vô số bug, tôi không đưa cơ Zapting hay các setting cầu si vào, vì tôi không chuẩn bị video này. Anh nói sẽ đăng thứ gì đó âm cũng chia living room sau. Ví dụ phu tích trang trí nhà, hoặc làm căn BC âm cũng hơn. Anh nói giao diện bảng nhân vật tạm thời, cổng ở cuối chưa hoàn thiện, nhưng anh vẫn quyết định đưa vào. Thậm chí khẩu súng gần cuối nghe kỳ, nhưng anh nói đó là meme vui. Anh có hơn 100 ghi chú từ video này. Và tất cả đang được xử lý. Họ phát triển Early Access rất nhanh. Bằng lúc Salmon đăng phu tích này, họ đã cập nhật thêm cả 100 lần cho vũ khí thôi. Về thiếu động vật hay map trong thế giới, Salmon nói công nghệ có hỗ trợ Living Room System, nhưng tất cả cần được cấu hình. Anh nói quote, tôi điều chỉnh cho ít động vật Sipan hơn, trước kia thực sự có quá nhiều. Thành thật mà nói thì, chế độ khám phá mới chắc chắn còn nhiều lỗ hổng cần lấp. Và liệu điều đó có làm lộ cốt truyện không? Anh thực sự có câu trả lời cho quote. Khám phá là một phần của câu chuyện. Trò chơi hỏng cũng là một phần của câu chuyện. Bạn sẽ thấy Cassie Berserker. Một yếu tố rất thú vị ở đó. Tôi thật sự tò mò. Hataban trước đây nổi tiếng có một chút lồ, mang tính meter và tự phản chiếu. Vậy có thể họ giữ nguyên phong cách đó. Salmon nói về đại dương. Chúng trông khá tệ hiện tại, dù chúng từng tạo nhiều hub khi được chỉnh chiếu trong trailer. Và sau đó theo anh, chúng đã không được duy trì như một bang trong nhiều năm, nhưng sẽ được chăm sóc trong Early Access. Hãy chú ý, bởi vì chúng ta sẽ sớm có một bài blog Wuigen. Tôi nghĩ sẽ giải thích tại sao và như thế nào. Chúng ta sẽ dùng hai hệ thống Wuigen cùng lúc trong Hataban. Hy vọng chúng ta cũng sớm biết lý do tồn tại của chúng. Vậy đừng đi đâu cuối tuần này, chúng tôi cũng sẽ tung budget down lớn 16 phút phu tích, chỉ ra chi tiết, EC và cơ chế mà chưa ai nhận ra. Chúng tôi cũng đang chuẩn bị cuộc phỏng vấn độc quyền với Salmon, tôi không quên điều đó. Xem video trên màn hình để biết thêm về Hataban, tham gia cộng đồng. DC Code để tham gia Voice chat hoạt động hàng ngày, giữ an toàn và giữ tự do.